Today is the 19th of November 2017. We are in Rosemead Blue Mountain Temple to continue discussing the 6th Patriarch Sutra. We presently on slide 160 ở đường tâm 160. Talking about Dharma instrument, so nói về cái pháp khí. Okay, it's a Buddhist concept. Đây là một cái danh từ Phật học. And it refers to, the first meaning is it refers to the types of things that are used in the temples. Thứ nhất là ý nghĩa là 6 cái loại khí cụ, pháp cụ mà dùng để mà trong chùa đó. You have these stores out there. Có nhiều tiệm chuyên môn bán những cái chuyện này. The stores who specialize in selling these things. All right, we are slide 161. Tới tấm 161. The second type of meaning of Dharma vessel is is that, take the example of Venerable Patriarch Huike, who served the Bodhidharma for a long time without urging or encouragement. He knelt behind the Bodhidharma for 9 years seeking the Dharma. Thì cái ý nghĩa thứ nhì là được biểu diễn qua cái sự tích của Ngài Huệ Khả, Nhị Tổ Huệ Khả. Ngài đó vì cầu Pháp mà quỳ sau lưng Ngài Bồ Đề Đạt Ma 9 năm trời, mà không ai đòi hết đó. Bodhidharma didn't ask for him to kneel. Bồ Đề Đạt Ma không có đòi mà vẫn quỳ thôi. And he even cut off his arm to show to get what he is seeking. Đến độ mà còn cắt cái tay nữa để mà đạt được mình khẩn cầu. Okay. And at that point, when Bodhidharma saw Huike being willing to cut off his arm, khi mà ngài Bồ Đề Đạt Ma đó thấy ngài Huệ Khả đó sẵn sàng chặt cái tay để bày tỏ cái lòng thành tâm của mình đó. Okay. That's when Bodhidharma knew that Huike passed the test. Thì lúc đó thì Bồ Đề Đạt Ma mới biết rồi là Huệ Khả đó là đã qua được cái thử thách. In order to become a Dharma vessel, quý vị muốn thành cái pháp khí đó, you have to pass the test. Quý vị phải qua cái thử thách. Okay. What is the test? The test is designed for you to demonstrate you are a worthy Dharma vessel. Cái thử thách là gì? Cái bản tính của thử thách là để quý vị có cơ hội để mà chứng tỏ rằng, để chứng minh rằng mình thực sự là một cái pháp khí. Okay. And that's why after Bodhidharma decided that Huike was a worthy Dharma vessel, he then passed on the Patriarchate to, how do you pronounce that text? Patriarchate, something like that. He passed on the rope and a bowl and nominated him to be the successor, the Dharma successor. Thì ngài Bồ Đề Đạt Ma khi mà thấy rằng cái ông Huệ Khả này xứng đáng rồi, mới nói là ta sẽ truyền cái y bát cho con, because and then making you the second, và làm cho con là một nhị tổ của cái Phật pháp ở bên xứ Tàu này. So he became the second Chinese patriarch for Mahayana in China. All right. Any questions? Okay. So you see from this example, you see to become a Brahma vessel is not an easy thing to do.
Quý vị thấy cái ví dụ điển hình này của cái pháp tàu, của pháp đại thừa đó, muốn làm pháp khí không phải là dễ đâu. It's very difficult. Okay. Câu con ngân. Gujin is she says a lot of talk. How about us? Anyone here is a Dharma vessel? Cô còn ngân câu hỏi nói về cái pháp khí đó. Tôi thắc mắc, tò mò, tọc mạch. Không biết thầy có nhìn ai là pháp khí là chưa? Chưa, bữa nào thầy đuổi dài ba cô coi. Đuổi dài ba người coi có ai gọi lại. Chắc chưa đuổi nữa. So Gujin says, how about kicking a few of the nuns out and see if they qualify? Cô còn ngân cô nói cô đề nghị là thầy đuổi vài sư cô ra. Do not chase away the monks. Nói cách khác là đừng có đuổi mấy thầy, chỉ đuổi mấy cô thôi. Okay? Mấy cô lộn xộn lắm. The nuns are no good. And see if they're worthy. Có thể có xứng đáng là không? Funny. Vậy mất lòng vậy sao? Thầy đâu có bao nhiêu đâu mà đuổi rồi còn gì mà chùa nữa. I don't have that many students đuổi còn gì mà ngoài là cái gọi là tăng đoàn nữa. Cái đàn bà nó khổ lắm. The women's side is họ khó lắm. It's very difficult the women's side. They have to go 2 years in general, 2 years of as a novice. Người bên phụ nữ đó, cái pháp là phải 2 năm là làm sajini. And then another 2 years to be a sakshamana, 2 năm để mà làm thích samana, thích swamana. Rồi lúc đó mới được xét làm tỳ kheo ni. And then you are eligible to be considered to become fully ordained. So minimum of 4 years, ít nhất là 4 năm, typically. I know people usually they require minimum of 5 years. Như khi mấy cái hòa thượng khác tôi đòi ít nhất 5 năm. Why is that? Tại sao như vậy? I'm told, don't blame me. Thầy nghe tới đồn như vậy, mà đừng trách thầy. They say women are the faith is very shallow, easy come, easy go. Mấy ông hòa thượng nói với thầy á là it's not me. Why you look at me like that, Kim Điền? Oh my God, I'm not that bad. Kim Điền, how could you? I mean, that's what I felt too. How could you? Thằng nói là tại vì ông hòa thượng nói là mấy cái cô đó nó đùng họ bỏ đi ngay. Thành ra chẳng thà bắt họ làm 5 năm trước cái đã, lúc nó bỏ đi mình đã hưởng lợi rồi. So usually they say that the nuns are very disloyal. They usually quit, okay, very quickly. So might as well make them work for 5 years, and then if they quit, at least you got your money's worth already. I found it funny. Yes. See, I'm more compact. Quý vị thấy em thầy là tỳ bi hơn nhiều. I don't require 5, I only require 4. Đối với thầy có 4 năm thay vì 5 năm. There's a lot more compassion. Thầy thấy trong số những cô mà xuất gia, họ xả thân vì Phật pháp mà xuất gia chứ phải thương xót họ. Phải cố gắng họ lên chứ đừng có suy nghĩ mà khi dẫn họ ra suy nghĩ họ lên mới được đúng với thầy. So Jin Chang says, I would consider become a left-form person because I will sacrifice myself. Cô Tự Hương cô nói là nghe không rõ nè, nghe như cô Tự Hương nói là con thấy mà thầy khó khăn như vậy, con thấy hay quá, chắc là con sẽ hy sinh cái thân của con để mà con xuất gia. Okay. Now we're talking. Nói gì mà có lý. Cô có another question over here. Có cái câu hỏi nữa. Yes. Nãy cô đang nói về pháp khí, con nói mấy sư cô biết có không mà con thấy mấy người trong bếp ăn có cái pháp khí.
Ai cũng cua pháp khí. Trong bếp làm gì với pháp khí của thầy? Mấy cái đồ nấu ăn với thầy. This is too much. This is too much. Yeah. This is deviating from the Dharma. Cái này là cái bên mà nói hơi đi xa về cái đề tài một tí. But nhưng điều mình phải nói một cách công bằng. But we have to be fair. We're getting away from the Dharma here. She says that she doesn't know about the nuns. All she notices is that the people in the kitchen staff, they seem to be very good at using the Dharma vessels. I mean, the knives and the forks and. Cô nói là cô không biết về pháp khí, mà bên phía cái Phật điện là sao, pháp khí bên cái nhà bếp á, thì mấy người ở trong nhà bếp rất là giỏi về pháp khí, cầm dao thấy khiếp luôn. So what is so to answer the original question, để trả lời cái câu đầu tiên hết á, người hỏi là trong cái nhóm có ai là pháp khí nữa không? Question is, anyone in this Dharma assembly is a Dharma vessel? Có ai xứng đáng là pháp khí? I think quite a good number is Dharma vessels. Thầy nghĩ có một số rất là khá làm được pháp khí. Whether it's 1 or 0, I'm not sure. Không biết là 0 hay là 1 thầy không biết nữa. But the point here is that, cái vấn đề là như vậy. If Quaker gave up any time at all during the 9 years, okay, quý vị biết không? Nghĩ lại chút vậy. Cái ông thầy Hệ Khả không xứng đáng. For 9 years is not a Dharma vessel. 9 năm trời không xứng đáng làm pháp. That's a fact. Okay. Only after 9 years, he put in he endured the test. Ngài Hệ Khả đó, nhẫn chịu cái thử thách là 9 năm trời. Okay. Why? Tại sao như vậy? It's because that's how he was being groomed to be a Dharma vessel. Tại cần 9 năm trời mới vun tập, rèn luyện cái đức tính của Ngài Hệ Khả để mà có thể trở thành được một pháp khí sau cái 9 năm trời. So that, vì vậy, okay, that's why after 9 years of hardship, 9 năm trời mà khổ sở như vậy, okay, thì he finally passed the test. Thì khi mà ngài á mà qua được cái thử thách đó, what happened? Gì xảy ra? Bodhidharma said, yes, you're worth it, you are next patriarch. Thì ngồi trong cái chốc lát đó đấy, thì ngài Bodhidharma mới nói là ông là xứng đáng làm pháp khí của ta, đây là cái y bát của ta. Okay? Này quý vị, that is sudden enlightenment. Cái đó là cái pháp đốn ngộ. He transmitted to Quaker. Đó là cái pháp đốn ngộ mà ngài Bodhidharma hung rèn luyện cho ngài Huệ Khả. Can you see that? Thành ra tùy cái pháp. My point here, it depends which Dharma you're being transmitted. Cái pháp của cái vị truyền là pháp gì? You may be a Dharma vessel for, let's say, a gradual enlightenment Dharma. Chẳng có người đó chỉ có xứng đáng là pháp khí, một cái pháp của tìm ngộ. Nghĩa là mình giác ngộ từ từ. Gradual enlightenment. Quaker, ngược lại ngài Huệ Khả là đốn ngộ. Quaker is that for 9 years he could fail, he could fall off the cliff for 9 years. 9 năm trời. Mà nếu như ông nhúc nhích một cái mà trật một bước thôi là ông sẽ lọt đà. Okay? Is that clear? Does it make sense to you? Nghe quý vị có hiểu không? Cái thử thách của ngài Huệ Khả nó khó dễ sợ. Quaker's test is so much tougher than the typical person.
Cái ngài Huệ Khả đó, cái trình độ rất là cao, thành cái thử thách nó cao dễ sợ. 9 năm trời nhúc nhích một cái là tiêu. He only had to make one mistake, he falls off. One day he says, my God, it's raining too much. Chào như bữa nay trời nó mưa, gió nó thổi, it's too windy, there's a storm coming. He would say, what am I doing here? This doesn't make sense. Ông có thể nói là, trời ơi, tôi phi cả mấy năm trời của tôi ngồi đây, tôi quỳ đây làm cái gì? Trời mưa nè, ướt át nè, gió nó thổi nè. Cái chuyện tôi làm nó vô lý vậy sợ, doesn't make sense. He quits. That's it. Nó tiêu. Meaning all the time you spent before, it's useless. Có mấy năm mà ông ngồi ông quỳ, ông đứng ông quỳ đó, hoàn toàn phí cuộc đời của ông. Can you appreciate what I'm trying my point? Quý vị thấy cái ý thầy nói không? Can you understand that? That's sudden enlightenment. Cái đó là pháp đốn ngộ, quý vị. Yes, sir. Well, he was motivated by extreme shame for having struck Bodhidharma and extreme fear of dying. Yeah, he has no choice. That's why he's bright for the sudden enlightenment Dharma. Very good point. Thank you. Ông này ông nói rằng là cái ông này ông tuyệt vọng rồi. Ông bỏ đi ông sẽ chết. Thành ra ông không thể bỏ đi được. Vì vậy có quyền áp dụng cái pháp đốn ngộ. Ông gọi là cái pháp khí của pháp đốn ngộ. Because he has no choice, he is suitable to become a sudden enlightenment Dharma vessel. Nghe có hiểu không? Whereas ngược lại, many you are comfortable nha, quý vị rất là thoải mái. You know, you have clothes to wear, quý vị có áo quần để mặc. You have these people, you know, these people, these monks and nuns, những người xuất gia của học trò của thầy đó. They have a room to go back to, có cái phòng về nghỉ, khi mệt về đó nghỉ. Food to eat, có đồ ăn đó. On Sundays people come and make offerings to them to eat. Chủ nhật thì tới, thứ bảy chủ nhật thì có người tới cúng đồ ăn cho mà ăn. Okay, they really are not desperate. Họ không có cái sự cấp bách ở trong. Therefore, they are less likely to be Dharma vessels for certain enlightenment. Vì vậy họ không có cái cơ hội mà học cái pháp đốn ngộ nó khó hơn. They would be candidates for gradual enlightenment. Họ sẽ là phát huy của pháp tìm ngộ chứ không phải là đốn ngộ. Does it make sense? Yeah. So the question, the answer to her question, to Guyin's question, cái câu trả lời cho cô Quả Ngân đó. He says, is anyone worthy of the son is a worthy Dharma vessel? Thầy hỏi câu hỏi là có ai là cái xứng đáng làm pháp đốn ngộ hay không? Cái pháp khí được không? I said for sudden enlightenment, no. Và thầy trả lời những người mà pháp khí của đốn ngộ thì không có. No. Because they all, complain and whine. Họ khi nào cũng than phiền. If they're not happy, no, get what they want. Master, why are you so mean to me? Why can't I have what I want? Mấy cô chỉ mua cái than phiền, nó là trời ơi sao thầy mà ác với con dữ vậy? Tại sao mà con muốn mà thầy không cho, thầy không chiều con tí nào hết. Okay? When people are whining like that, and cry and complain, they are not sudden enlightenment Dharma vessels. Những cái người mà than phiền, những cái người mà cứ phân bì đó là những người không phải là pháp khí của đốn ngộ. Best chance is maybe gradual enlightenment. Cao lắm là tìm ngộ thôi. Rốt. Okay. All right. Does it make sense? That's the difference. That's the difference in Huike and the difficult circumstances these 9 years. Okay. In 9 years he gets no support whatsoever. 9 năm trời ngài Huệ Khả không được giúp đỡ gì hết.
Mày chết mày ráng chịu. Mày bình là mày ráng chịu. Mày cống rét là ráng chịu. So Bodhidharma left him behind him, let him stand behind him. You die of hunger, so be it. You die of thirst, your problem. You die of cold, not my problem. You quit, so be it. Okay? Cô cần nghe có lý là không? Okay? Any other question? Ai thắc mắc gì khác không? Yes, ma'am. Thầy, vậy mấy chị tổ mà đào tạo đệ tử ra là còn là để mà gọi là pháp khí của Phật giáo, cũng như ngàn chân quá đào tạo ra mấy thầy cũng có thể gọi là pháp khí không? The question of the patriarch, do they train people to become dharma vessels? Thì câu hỏi là mấy ông tổ đó đào tạo nhân tài là một cách làm pháp khí là không? Okay. Before I answer that, để trả lời cái đó trả lời thẳng không được, thì phải nói giảng thêm một tí mới trả lời được. Let me elaborate a little bit for you. So what is this dharma vessel? Pháp khí là cái gì? What I've been giving you as examples between certain enlightenment and gradual enlightenment is that very meaning. Thì mới nói cho quý vị cái ví dụ đó, giảng quý vị về cái đốn ngộ với tiệm ngộ đó, đấy là ý nghĩa là như vậy đó. Có nghĩa là quý vị có đủ sức mà thọ nhận cái pháp đó là không. The concept here is whether you are qualified, you're able to receive that particular dharma or not. Is it clear? Nghe có rõ ràng không? Quý vị có xứng đáng để được ban cái pháp đó không? Because if we give it to you, and remember, a vessel is a container. Quý vị nhớ, khí là cái gì? Là khí cụ. Có nghĩa là mình có thể chứa đựng được. You're able to contain it. So if you give something, okay, you put something in a container that's too big for the container. What happens? Chẳng như bây giờ đem đổ một cái đồ vào một cái khí cụ, một cái đồ đựng, mà cái đồ đựng nó nhỏ quá thì nó tràn ra, right? Now it overflows. Aren't you wasting the dharma? Aren't you wasting cái việc thêm một tí không? Right? So the dharma vessel is a container that only can contain so much. Thành cái pháp khí là cái dụng cụ, nó chỉ chứa đựng chừng đó thôi, không thể chứa đựng hơn nữa. You cannot contain more than that. Is it clear? Nghe rõ ràng không? So for example, because of Heger's conditions, thành quý vị thấy cái duyên của Ngài Hệ Khả đó là 9 năm trời là khổ dễ sợ. You cannot imagine how difficult it was for Heger to kneel there for 9 years with nothing, no exchange between Bodhidharma and him. Tưởng tượng quý vị phải quỳ sau lưng một cái người khác 9 năm trời, người ta không thèm ngó gì quý vị, người ta không thèm nói cái gì một tiếng, không thèm nhìn quý vị nữa, quý vị phải chịu nổi được nổi. Can you take it? Quit. Yes? None of you will be able to kneel 9 years. Thầy cam đoan cái việc thầy không thấy ai trong ngày hôm nay có mặt ở đây đó, có thể quỳ được 9 năm trời. Me included. We all included. We all inferior. Mình là ba xì lô cố hết. Agree? Okay, just to verify. Who among us today feel they are able to kneel for 9 years? Mình thành siêu hỏi cái việc cho nó chắc đi. Có ai ngày hôm nay mà dám nghĩ rằng mình có thể quỳ 9 năm trời liên tiếp không? All of you would say, this is stupid. Yes? Right? What a stupid thing to do. What a stupid test. Yes? Yes or no? Doctor? Be honest. No, but I was thinking. You're not honest. I was thinking of the fact that why did he have to cut off his arms? After 9 years, what have you got to lose? But It's going nowhere for 9 years. He said, what the heck? Master, if I take a knife to this temple and I say, Master, take me or I cut my wrist. Please don't sue me. That is threatening. That's all I'm worried about. Please don't sue me. Isn't it threatening?
That's why you don't, this is why you are not a Dharma vessel. That's why you ask questions like that. The question is only yes or no. Are you willing to kneel for 9 years? You say no, right? Are you willing to cut your arm? She says no. I rest my case. Thì hỏi cô là một cô, tôi hỏi là tại sao quý vị có dám quỳ 9 năm là không? Không quỳ đâu. Quý vị không thể nào quỳ 9 năm nữa. Mà đừng nói chuyện mà sau 9 năm mà còn chặt cánh tay nữa. Quý vị có sẵn sàng chặt cánh tay là không? Không, quý vị đâu phải là pháp khí đâu. Thành quý vị không thể nào nghĩ được. That's why you are not able to conceive the state of Huệ at that point. Mà quý vị thấy lúc đó cái tâm trạng đấy, cái tâm trí ngài Huệ Khả đó, quý vị không thể nào tưởng tượng được. You cannot comprehend that state of mind. Quý vị không thể hiểu cái tâm trạng người ta ra sao được đấy. Correct? That's why you're not a sudden enlightenment Dharma vessel. Thì mới chứng minh cho quý vị thấy, quý vị không hiểu được, chứng minh rằng là quý vị không phải là pháp khí của pháp đốn ngộ. Alright? Meaning what? Nghĩa là sao? You know patriarch. Quý vị không phải là làm tổ được đâu. You know patriarch. You patriarch, you need to know the Dharma of certain enlightenment. Quý vị muốn làm tổ phải hiểu, phải được truyền cái pháp đốn ngộ mới làm tổ được. Okay? We know patriarch. Chúng ta không phải là tổ. Bà xin lô cô ấy. We all lowly people. We are not big. We know patriarch. Okay? I don't care what you think. I want you to say. But the bottom line, we're not qualified. Sự thật mình nói gì nói nhưng không thể nào hiểu được cái cảnh giới người ta được. Là mình không phải là xứng đáng. Okay? I mean, you're so polite. You're so ruthless. Quý vị không nhận con tàn nhẫn dễ sợ. Okay. You're all failures. Nhìn cái Phật pháp, quý vị thấy mình là Basiloko hết. Okay? Mô Phật thầy. Tại hồi xưa đó cái đời sống họ rất là kiên cố, rất là cứng. Với đời sống họ quen nghèo quen nữa, chịu cực chịu khổ quen rồi. Thành trong 9 năm họ tu được, thiệt là tu được. Còn thời đại bây giờ không còn thầy ơi. Thời đại giờ đời sống nó quá sướng đi. Thiếu một chút là ta chịu không có. Tại cái We cannot take us. We cannot endure suffering anymore. Cái thời đại này không ai nhẫn chịu cái khổ được. Dạ không còn nữa đâu thầy. Mình phải chấp nhận thôi. Mô Phật. Bằng cớ là sao? How many pieces of clothing you think Huệ Cờ had? Quý vị nghĩ Huệ Khả bao nhiêu cái áo? How many robes did they have? Bao nhiêu cái áo tràng? 1 to 0. Một có là không. Tại 9 năm rồi chắc nó mục hết rồi. After 9 years of no washing and all the dirt and everything, I assure you he's probably all torn up. Thầy nghĩ sau 9 năm rồi cái áo chắc nó nát rồi. Okay? Exposed to the sun and the rain, vừa sương, vừa nắng, vừa ẩm ướt này nọ, vừa mồ hôi này nọ là chắc chắn cái áo nó nát rồi. Alright? How many clothes do you have? People, bao nhiêu cái áo? Who has one? Show, raise your hand. Ai có một cái áo cho thầy coi. Only one piece of clothing, one piece of garment. See? It's different world. Cái thế giới nó khác. Alright? So this Dharma vessel here, going back to the concept of Dharma vessel, trở về cái quan niệm Phật giáo của cái pháp khí. Dharma vessel is a container. Pháp khí là một cái đồ đựng. Thành mình làm tràn đầy cái đồ đựng đó để truyền cái pháp cho cái đời sau. So what happens is patriarchs, they fill up these Dharma vessels to pass on their best to the next generation. Is it clear? Thì vì hiểu là cái vị tổ đó, ta chọn những cái pháp khí khác nhau. The patriarch needs to choose various types of Dharma vessels. Vị tổ phải chọn những cái pháp khí khác nhau, rồi
đổ cho nó đầy hết, để mình truyền lại cái tâm huyết của mình cho cái đời sau. Is it clear? Yes, sir. Yes, Master, there's been a question I've been wanting to ask you for a couple of months that sort of relates to the Dharma vessel, but also once before when you were talking, I'd asked you about the differences between the Lotus Sutra, which I first began studying back in '84, and the Ritual Adornment Sutra. And while I'm not claiming to be ready, to actualize the teachings of the Ritual Adornment Sutra, nor do I claim to know the Lotus Sutra, even though it's been since '84, I'm wanting to know, is it possible that maybe as a preview of coming attractions, is it possible I might be able to hear you chant the title of the Ritual Adornment Sutra so I can sort of tune in and prepare my vessel to be able to, somehow reap the benefits? I don't understand the question. Did you get it? Anyone, Okay. did you get it? Let me say it another way. Okay. Some sects of Buddhism believe that if you chant the title to a sutra or the major chapters that you can get the benefits. And That's the my Nichiren primary you're talking about. experience- Yeah, Yes. my primary experience is with the Lotus Sutra, and you had once talked about the Ritual Adornment Sutra, which you indicated we needed a lot more preparatory to get to that point. The And I'm flower adornment, you mean? Yeah, flower adornment, there you go, yes. And I was wondering if you might be kind enough, I'd like to even hear how the name of the title of that sutra is even chanted. I mean, I'm not saying that I'm worthy or ready yet, I would really love to be able to tune into, a preview of coming attractions. We're doing it every night. We chant it every night, unlike Nichiren, who chants the Dharma Lotus Flower Sutra, title only. Every night when we do our evening ceremony, we chant the Flower Adornment Sutra title name every single night. Okay. So we are doing it, we have been doing already as part of our daily practice. You could ask the monks and nuns here, and they will I point didn't out. know what we were chanting, I would just chant and enjoy the energy. But you addressed it once and it sort of related to, people's capacity and being ready, so I asked the question. No, you don't have to be ready. It's a good thing to chant it. It's not about being ready. That concept being ready is not entirely accurate. It's like an unnecessary concept. Okay. What we do is a lot more involved and a lot more beneficial than simply these concepts, these rituals, these arbitrary rules that are not that are, may I say bluntly, that are not very, they are not how it was taught by the patriarchs. Okay, when we practice in our lineage, we adhere to what the patriarchs taught us, because we realize when they taught us, those are the Dharma are most beneficial to us. So when we have the chance to learn all those and compare to what the other Dharma, like Nichiren's Dharma in particular, they have these arbitrary rules and prohibitions that are really not based on the proper understanding, based on wisdom, in other words. Okay, so it's not necessary. For example, being ready to recite the title name is not even it doesn't even matter. Okay, it should not be a consideration. Dạo này hoài có những cái chuyện ông nói ông từ cái nhóm Phật giáo ở bên Nhật Bản á, ta chuyên môn tụng cái niệm cái tên của cái kinh Pháp Hoa thôi, thì họ biết bao nhiêu cái phước báu nó tạo ra, họ được vợ này, được tiền này, được thăng chức này, đủ thứ hết đó. Thành ra họ cái pháp là gì chỉ tu chừng nó thôi đó, thì phải để cầu những cái phước thế gian. Thành ra ông hỏi chừng nào
Môn nghe là mình nói kinh Pháp Hoa nó còn kinh khủng hơn nữa. Kinh Hoa Nghiêm và kinh Huống nữa, chừng nào mình mới tụng được cái tên của kinh Hoa Nghiêm. Còn nó mỗi đêm, mỗi tối cung phu tối chúng tôi ngày nào cũng tụng hết, không có gì đâu mà phải gắt gớm ghê gớm dữ vậy. Thành ra bên kia họ cái pháp họ nó lủng củng, tại dùng những cái Phật pháp của mình để cầu những cái pháp thế gian, phước thế gian, nó pháp nó lủng củng mình phương pháp đặc. One for us diehards, for us more vigorous cultivators, if you will. We know we refrain from teaching those things because if you look at Nichiren's approach, the practice is predicated upon you attaining worldly benefits from reciting the Dharma, the Flowers Sutra name. Okay, that's not Mahayana. That's a worldly Dharma to us. Okay, so that's why they err quite a bit. You get a lot more out of it if you recite the Dharma Flower Sutra name without seeking. That's why they're wrong. Case in point. For example, if you want a promotion, you want a job, you need a job, you need money. And so you're told to recite, you should recite the Lotus Sutra name. Namo Lotus Sutra, Namo Lotus Sutra. Okay, something like that. In Chinese, in Japanese, in English, it doesn't matter. You recite it. Eventually, you will get a job. You will, eventually. Okay. If you were to do that without seeking to get a job, you get it quicker, and you get more than that, a lot more. So why would you restrict yourself to just a job, or just love, or just a Mercedes? You silly. It's a silly approach. You recite the sutra name, you get incredible, inconceivable benefits. Why would you want to say, hey, I just only need this tiny piece of benefit? It's nonsense. Well, my understanding of the practice is that the goals are just kind of like signposts along the road, and it's about the journey and the unfolding and becoming enlightened. It's not true. Okay. If you do it that way, you'll never get there. Okay? If you say that, let's set up this goal here because eventually we're going to get there, that approach is erroneous. It's not Mahayana at all. Okay? It's not even Hinayana. It doesn't bring you to liberation anytime soon. Because of many pitfalls, I don't even bother. I don't want to waste time talking about it. It's a waste of time. That approach is a waste of time. From our perspective, it's erroneous. Okay? It's wrong. It will lead you astray. Will prevent you from getting to the higher goals. That's why we don't do it. We don't do it for a simple reason that you are actually shooting yourself in the foot. That's my perspective. That's why I don't teach it. If it were beneficial, I would have taught them already. For example, in the evening ceremony, we recite Namo Ta Wang Ta Fang Wang Fo Hua Yan Jing. Namo, what is it? What's the English name for that, Master Xianjie? Namo Đại Phượng Quán Phật. Great means expensive flower adornment sutra. Okay? We recite it every night, 3 times. Okay? Do we teach them you should be looking for a Mercedes Roadster? No, we don't. That's why the blessing is far greater than yours. That's why they have a chance to become enlightened a lot quicker than you will. That's the difference. That's why we don't teach them. The methodology is wrong. That's why. It's not, it's a dead end.
It's just too long for us. Okay? I'm sorry. I mean, you ask me. Usually, my answers are people do not want to don't like my answers because I'm too blunt. Okay? Ông nào cũng hỏi về cái Nhật họ tu họ cái phái này họ tự gọi là Phật giáo, thực ra là không phải Phật giáo, là thế gian giáo, mà họ rất là thịnh hành tại vì họ bức trước cái nhà thờ, họ làm họ o bế những người tới tu rồi cổ vọ họ để mà tu, thành ra họ ngày càng đông. Nhưng để thì ra cái đông đó là cái pháp thế gian. Okay. Thành ra thầy ông hỏi là ông hỏi là về cái pháp là thầy dạng gì chứ không biết cái pháp đó là pháp trật đường rồi, pháp lộn rồi. Thành ra nói thì người ta phật lòng, nhưng tại lỡ hỏi thì trả lời thôi. Nếu không muốn nghe thì đừng có hỏi. You don't like my answer, don't ask any questions. Okay? All I have to offer is my personal opinion. That's it. I'm no patriarch. Okay? I tell you, I give it to you straight. I don't beat around the bush. Like Howard Cosell says, what? I call it as it is, something like that. No? Anyway. So thành ra cái pháp họ tu là họ cầu những cái phước báo thế gian. Cái Phật pháp mình cái đại sự mới đi mà giống như lấy cái bảo kiếm mà đi cắt cỏ vậy. Không phải là phí cuộc đời, phí cái bảo kiếm mình. Cái tâm cái vị mà ai trao cái bảo kiếm. I explained to them. I explained to them in Vietnamese. I said, it's just like the Dharma is like a jewel sword. It cuts anything. The most precious thing there is. That includes the title of the Lotus Flower Sutra. And for this jewel sword, the way they use it is to go mow the grass, cut the grass. Okay? That's a good metaphor. That's silly. Okay? You do that. The person who does that, okay, will get nowhere, right? Cầm cái bảo kiếm mà đi cắt cỏ thì quý vị nghĩ cái tâm cái người đó, cái hiểu biết cái người đó nó đi tới đâu, đi được bao xa. All right. So where were we? Okay, the Dharma vessel. Pháp khí là cái gì? Okay. So what happens is the patriarch has a problem. Cái ông tổ nó có cái vấn đề. Bodhidharma had a problem. Bodhidharma có vấn đề lớn lắm. Okay. He says, I'm old. When he went to China, lúc ngài Bodhidharma qua bên Tàu, he was in his 80s already. 80 mấy tuổi rồi. He sat and faced a wall for another 9 years. Lúc mà ngồi trong quay với tường nó khoảng gần 90 tuổi rồi. Think about it. The guy says, how much longer do I have to sit? Where are all these people? Nhìn không có ai, nhìn quanh có ai. No one wants to learn the Dharma from him. Không ai muốn học pháp hết đó. Okay? Except for an idiot back here says, hey, give it to me, but you are not worthy. Có một cái ông thầy Tàu khùng đó. Ông nói nhất định đòi học. Ông nói, ông có đủ sức để mà học. Bodhidharma took one look at Sẩn Quang and said, you're an idiot. You're not worthy. You can't receive my Dharma. Mà Bodhidharma thấy hệ khả, thần Quang, nói ông dốt, đâu có đủ sức mà, đâu phải là pháp khí đâu. So you see, in 9 years, Bodhidharma invisibly molded Quaker into a Dharma vessel. Quý vị biết không? Đây là một cái phước nó lớn không thể tưởng tượng. Trong 9 năm trời đó, ngài Bodhidharma đó rèn luyện huệ cả để thành một cái pháp khí rồi. And you think that Bodhidharma did nothing for 9 years? Quý vị nghĩ là Bodhidharma 9 năm trời mà không làm gì hết hả? You're so wrong. Cái việc quá lầm. What's my point? Ý thầy nghĩa là sao? The point is he was willing to cultivate for Because Quaker was willing to endure any kind of hardship that Bodhidharma dished at him.
Tại vì trong 9 năm trời đó, nhờ Ngài Huệ Khả sẵn sàng nhận chịu tất cả những cái nhục nhã, cái khó khăn, cái tuyệt vọng mà Ngài Bồ Đề Đạt Ma đã đại đọa ông này 9 năm trời mới trở thành pháp khí được. That's why after 9 years he became a Dharma vessel for the highest Dharma in Mahayana, sudden enlightenment Dharma. Sau 9 năm trời mới trở thành pháp khí để có thể nhận được cái pháp đốn ngộ của Ngài Bồ Đề Đạt Ma. Before then, he's not qualified. Trước đó không xứng đáng. Đúng này khổ. You see how simple it is? Quý vị thấy nó dễ sợ không? Now you know the secret. Quý vị thấy lần đầu tiên mình bàn ra, mình nói rõ ràng cái bí mật của Đại Thừa, nó dễ, it's so simple. The secret in Mahayana is very simple. Just kneel for 9 years, quỳ 9 năm trời. You come and, you know, behind Bodhidharma, kiếm Ngài Bồ Đề Đạt Ma, quỳ 9 năm trời, là trở thành pháp khí ngay lập tức. No. But after 9 years, he's not ready yet. Sau 9 năm trời vẫn chưa xứng đáng. So what had to happen? Cái này is a turning point. Không thôi phải quỳ đến 9 năm nữa. If not, another 9 years. Bodhidharma has all the time in the world. He said, if not, you're not gonna pass this test, I give you another 9 years. Yes, sir. So don't tell me I don't get why he had to cut his arm. That's a turning point that turned him to a Dharma vessel. Cái chặt tay đó là cái duyên để ông này trở thành cái pháp khí. Không thôi phải quỳ tiếp. Chưa đủ. Not yet. Questions? Ai thắc mắc gì không? Cô hỏi ngân. Như đồ học tập thầy, Việt Nam mình có tổ không thầy? Không. Is there a patriarch in Vietnam? Answer is no. Mỹ? Yes. Mỹ có. Đài Loan có? No. Đài Loan không. Nhật Bản? Absolutely not. Chắc chắn là không có. Thái Lan? Japan? Absolutely not. Thailand? I don't know. Thái Lan thầy không biết. Because I have a lot of Thai friends, that's why I want to offend them. Tại vì có nhiều với ông sư bạn Thái Lan, thầy không muốn làm ông phiền lòng tội họ. Nước Mỹ mình có tổ không? Yes, có. Nước Mỹ mình có phước giáo quá chừng. Tại vì Ngài Tiến Hóa đem cái truyền cái pháp của ông tổ. Sư ông là tổ và còn gì nữa? Sư ông nào? Sư ông là Có ông tổ còn sống, cô này ông chết rồi, ông cái này nó bỏ rồi. Tổ còn sống là quan trọng. đâu những còn thầy cũng còn cái tên chưa? Còn Không, ông này cô này muốn nói là cái ông tổ mà còn sống tôi mới tới, mà yêu cầu ông cứu tôi á. Ý của cô là như vậy thôi. She says, Master Shinhua is a patriarch. Absolutely, but I explained to Chin Chiang that what Gu Yin wants is a live person. She can go over and hug his feet and say, please save me, send me to the Pure Land. Kiếm tổ để mà yêu cầu ông tổ gửi đi Tây Phương Cực Lạc. Anyone else? Any other question? Yes, sir. Oh boy. Thầy con nghe mấy thầy bên Việt Nam. One hard question per session. Hỏi một lần cho khó thôi nha. Yes. Nghe mấy thầy bên Việt Nam nói bây giờ người ta muốn giống như bầu ra ông tổ á, là người đó lúc còn sống là có công với Phật giáo, chết là để lại xá lợi, với lại giảng sanh là biết trước ngày giờ người ta sẽ bầu làm tổ. Vậy có đúng không? It's a good thing. They said that in Vietnam, they're proposing that when you die, you know, these people can elect a patriarch.
by how? By saying that when you die, you have shariras, and then you know before the time and date when you're gonna die. Người nói Việt Nam bây giờ ta đề nghị rằng là mình bầu tổ bằng cách nào? Nhận tổ bằng cách là người ta lúc mà chết, sau khi chết thì có xá lợi. Vì trước khi chết biết cái giờ mình chết, giờ ngày mình chết. Thì nếu như vậy thì thiếu gì tổ. If that's the case, that's the only requirement. You have plenty of patriarchs throughout the world. Cái thế giới này nhiều ông tổ như vậy đó. Okay. There are a lot of them who are like that, who are even lower than some of you today here today. Biết bao nhiêu người đó đã như vậy thì biết với bao nhiêu người như vậy. Như vậy mà trình độ họ còn thấp hơn là mấy người có hiện diện ngày hôm nay. If that's the case, then if they're patriarch, then some of you today should be patriarchs as well. Những người đó mà được xưng làm tổ thì những người một số hiện diện ngày hôm nay đáng lý phải làm tổ luôn nữa. Okay, if that's the case. Okay. All right. Any other question? Ai thắc mắc gì khác không? Cái gì được học thầy tổ. Eugene is very fascinating by this patriarch thing. Cái cô còn ngần này nhất định phải moi cái tên ông tổ cái gì là ai. I know where she's getting to. She says, "Can you tell me who the second patriarch is?" Cái gì được học thầy tổ đó có lợi ích gì cho chúng sanh không? Có lợi không? Có giúp được đất nước hoặc là có giúp được cái gì cho chúng sanh, hoặc là có cứu những cái gì cho chúng sanh. Phải hỏi mấy ông tổ, thầy đâu phải tổ sao thầy biết được. She says, does the patriarch does he do anything? Does he help save living beings, help the country, help the world, or whatever? And my answer is, you better ask a patriarch. What do I know? If I knew, I'd be a patriarch already. Nếu mà thầy biết thì làm tổ. Why would I sit here? Ngồi đây làm cái gì? Jeez. I know, no offense. Thầy muốn cái bị buồn lòng. Nhưng đều thầy mà biết thì biết những chuyện đó thầy làm tổ. Thôi ngồi đây phí thì giờ của mình. If I knew all those things, I should be a patriarch instead of wasting my time. Okay? Any other question? Ai thắc mắc gì khác không? Yes, sir. Didn't some of the patriarchs went in hiding? Yes. Was it because, what were the reasons? I don't know. Because they cannot handle being harmed. They will get killed if they don't hide. It's just like the patriarchs, like 6th Patriarch later will go into hiding because he's not ready. He cannot handle his enemies yet. Câu hỏi là ông tổ đó có đi núp đi trốn không? Có trốn chứ. Ông tổ nhiều khi phải trốn tại vì ông chưa đủ sức để mà chống chọi lại những cái địch thủ ông. Lộ ra nó bị nó giết. If they know about you, they'll kill you. Okay. Rất là thông thường. Okay. No only the non-Buddhists, it's the Buddhist monks who would kill them. Ông tổ khổ lắm. Tổ mà lộ ra một cái không ai giết họ, mà những cái người sư, mấy người ni muốn giết họ, chứ không chạy đâu hết. It's the monks and nuns who are the worst enemies. Tổ khổ lắm. Mà tổ mà lộ đầu ra là những cái người tăng ni á, gần gũi họ nhất á, thân cận họ nhất á, là muốn giết họ. Thành lộ không được. That's why you don't want to reveal, they don't want to reveal themselves. Coi như trong Phật giáo không chữ kiểu mà ông vua muốn giành ngôi nhưng mà chém giết với nhau chứ gì. Chứ sao đời ông vua hoàng đế cũng vậy, hoàng đế mà người mà nguy hiểm nhất á, là anh em ổng. Dạ, anh tị chém giết nhau. Anh chị em ổng. Mấy người đó người nguy hiểm nhất. Just like in the emperor, his worst enemies are his own brothers and sisters. It's the worst enemies. Yes. Cái gì đâu học thầy. Miễn mà giết một vị tổ đó có mất nước không? Mất nước hả? Đương nhiên là mất rồi. Cái giết mình không có nghe qua mà không
Chị tổ rồi là cái đất nước nó phải mất. Đừng nói về tổ không, cái tượng Phật không, bên nước Á Nhĩ Căng Đinh đó, nó có cái tượng Phật nó to thiệt là to đó. Từ tụi Taliban nó lấy mìn đó, thuốc đạn đó, nó nổ tung cái tường luôn. Okay. Thì nồi trong vài tháng sau nước Mỹ nó qua nó đánh tan, nó chạy quặt đuôi mà chạy, mất nước luôn. Thế là một cái tường thôi, đừng nói chuyện ông tổ, cái tường là chỉ là đất thôi đó. Cái nghiệp cái tội nó nặng lắm. Tổ muốn đại diện về Phật giáo mà phá hoại Phật giáo thành cái tội nặng lắm. So the question Gojin has is that is there any consequences? What are the consequences of killing a patriarch? Are they pretty heavy? I said, well, very heavy. Remember the Taliban in Afghanistan? They used to have this huge Buddha statue. It's been there for thousands of years. They decided one day that they would detonate, use some bomb and broke it up. And within months, the U.S. decided to invade the country and kick the heck out of them. Okay, that's the consequences of just destroying some dirt things. Cái đất đá mà phá là thì như vậy, cái tội là như vậy, huống gì giết cái người mà ông tổ không biết bao nhiêu là Phật Bồ Tát là biết biết bao nhiêu tâm huyết nó đào tạo được mà tới hại người ta là phiền lắm. So these stones things can be replaced, but you know how difficult it is to train a patriarch. It's much harder than build a statue. Thì cam đoan cái vị đó, đào tạo một người tổ nó khó hơn là đúc một cái tượng Phật nhiều lắm. Khó không thể tưởng tượng. It's so difficult to train like Bodhidharma. You think he sat there for 9 years? No! Cái vị đừng có nghĩ ngài Bodhidharma ngồi 9 năm trời đó, không có đâu. Âm thầm mà dày huệ khả 9 năm trời. He taught Quaker for 9 years. And turned him to a Dharma vessel. Nhờ dạy như vậy mà ông ấy không bỏ cuộc mới trở thành được pháp khí. Alright? And thành ra cái pháp khí là cái người phải xứng đáng, phải có thành cái vị nghĩ nếu cái vị mà bỏ cuộc sớm quá thì cái vị chứa đựng nó ít lắm. So if you give up too soon, you as a vessel is very very limited. Cảm ơn các. Okay? You cannot give up. You don't want to give up. You don't want to quit prematurely. Đừng có bỏ sớm quá. Alright? Any other question? Ai thắc mắc gì không? So the Dharma vessel so what happened is that you look at the concept of a Dharma vessel. Ngày hôm nay mình nói về cái pháp khí đó. You realize that I just elaborate, just spend an hour explaining to you that the Dharma vessel takes a long time to mold. Cái vị giống như làm đúc một cái chuông như vậy. This is a Dharma vessel right here. Cái vị biết không? Đây là một cái pháp khí này. They took a big piece of brass. Cái này đó, bên Đài Loan đó, họ mua một cái miếng đồng mà loại tốt nhất bên Nhật đem qua. They bought a Japanese piece of brass, okay, and they brought it back to Taiwan, and it took them 3 months, rồi 3 tháng trời. One craftsman, một master craftsman, một ông thợ mà chuyên môn đó, cầm cái búa, he hold his hammer here, he hammered it for 3 months, đánh 3 tháng trời mới xong. 3 months. You cannot hurry. Làm sớm không được, làm lẹ không được. It takes a long time to mold a Dharma vessel. Cần rất nhiều thời giờ mới uống được thành một cái pháp khí, không phải là dễ đâu. Similarly, for them to train a second patriarch, the enlightened beings, it takes a long time. Thời gian mà các thầy, các Bồ Tát, Phật Bồ Tát mà rèn luyện con người,
đệ tử của họ để nó thành một pháp khí, nó rất là khó khăn, rất là tốn chi lực. Okay, and you see, you have a Dharma vessel that's called bell here, quý vị thấy cái đây có cái đài chuông. Then you have a Dharma vessel like this, mình có cái pháp khí như vậy nè. See, and that's what makes up a temple. Thành một cái chùa nó cần những cái loại pháp khí khác nhau như vậy. You cannot say all I want is a big bell. Nếu quý vị nói ai cũng muốn trở thành một cái đài chuông này thì làm sao mà làm lễ bây giờ? Okay, so that's why the patriarch he has to work a different types of Dharma vessels. So một cái người tổ đó, người ta phải biết cái pháp mà có thể rèn luyện những cái loại pháp khí khác nhau. They have to make certain types of mold certain types of Dharma vessels, different Dharma vessels. Mỗi người một cái trở thành một pháp khí khác nhau. Questions? Ai thắc mắc gì không? So that's why now you have a bell which is its function is different from the small bell. Tại bởi cái thấy cái đài chuông, cái dùng của nó khác cái dụng của cái khánh. Cũng giống như là cái khánh nó khác cái dụng của nó khác cái mỏ này. It's the same thing. That has a different use than this, or the big wood fish, hoặc là cái mỏ lớn. Alright? That's what the nature of Mahayana is. Thành quý vị thấy cái pháp đại thừa mình như vậy, đủ các loại pháp khí. We have different types of Dharma vessels. Not just one, đủ loại hết. We have sudden enlightenment, có người gọi là loại đố ngộ. There's some who are gradual enlightenment, có người gọi là tiềm ngộ. Okay? Some become enlightened by bowing. Người thì nhiều khi là được giác ngộ tại vì lại Phật. Some become enlightened because they do standing meditation. Người đó đắc pháp là tại vì đứng đó mà thiền đứng. Okay? Some become enlightened because they recite mantras. Những người đắc pháp là đắc đạo là tại vì nhờ tụng thần chú. Different types of Dharma vessels. Mỗi người cái công phu nó khác. But my master is very special. Ngài Tiến Hóa đặc biệt ở chỗ đó. He's able to mold so many different types of Dharma vessels. Ngài Tiến Hóa đặc biệt ở chỗ là cái sức của Ngài đào tạo nhiều cái loại pháp khí khác nhau. Because he's practiced all those already. Đào tạo được là tại sao? Đã từng làm những loại pháp khí đó rồi. Just like we went to Taiwan, when we bought this big bell here, we had to go to one house. Giống như bên lúc chúng tôi mà thịnh mấy cái chuông, mấy trống này về, cái chuông phải tới một cái chỗ khác, rồi cái mỏ thì tới chỗ khác. The big wood fish or a different place. Okay? And then we have to go to a different place for this drum and bell, rồi tới cái chỗ khác nữa để chuyên môn làm cái này thôi. You see, he will be here next month. Được sắp gửi về tới đây. Tháng sau sẽ tới. See that? Tại mỗi người có một cái tài khác nhau. Thành ra người tổ người ta đã từng làm chuyện đó hết rồi. So what it means is that my late master was able to do this, to do that, to do that, to do everything. That's why he's able to mold these Dharma vessels. Vì có kinh nghiệm đã từng làm rồi, thành mới có thể đào tạo những loại pháp khí khác nhau. Okay? Ngược lại, in contrast, ví dụ ngược lại, Ngài Hư Vân đó, người tổ trước đó, ông tổ trước đời Ngài Tiến Hóa, Master Xu, his predecessor, okay? His only Dharma vessel is chant. Cái pháp mà Ngài Hư Vân mà dạy được truyền lại là chỉ thiền thôi. Thiền thôi. Không thể nào truyền mật tông được. He cannot. He does not handle tantras. Okay?
So that's why we in the United States are extremely blessed. We have a great bodhisattva who came here to mold a lot of different types of Dharma vessels. Chúng ta ở xứ Mỹ đó, cực kỳ có phước, được Ngài Đại Bồ Tát như Ngài Tiến Hóa có đây để rèn biết bao những cái loại pháp khí khác nhau cho cái đời sau. Alright, any other questions? So the concept, you have to be worthy before you taught. Nói cách khác, nói một cách trắng trợn, quý vị phải xứng đáng đó, đủ sức chứa đựng mới có thể đổ đầy vào được. Có sức mới dạy, không có sức không dạy. You cannot be taught beforehand, prematurely. Không thể nào dạy sớm được. Okay? In other words, going back to this gentleman's question earlier, can we do recite the title of the sutras? Okay, you do that, will take you forever to become a Dharma vessel. That's the connection. Okay, if you only recite the Buddha's the sutra's name, will take you forever. Forget it. You never become a Dharma vessel the way you're going, at least in my lifetime. You see? So that's why these patriarchs, in Mahayana, the hardcore stuff, we don't waste time doing those things. Can you imagine having Huike kneeling behind him and recite Namo Miao Phao? What is it? What's the title of the Lotus Sutra again? The Japanese pronunciation of the Sanskrit title would be Nam Myoho Renge Kyo. Namo Wonderful Dharma Flower Sutra. If you do that, if you have Huike recited for 9 years, Bodhidharma after 9 years, look at him, okay, go another 20 years. Okay. Thành nếu mà thầy cười thì chọc quê ông này nói nên mình mấy một ngày. They also do a chapter and a half a couple times a day as well. Not just the title, but Later you see there's a monk who came to him and said, I recited Lotus Sutra, okay, 3,000 times. 3,000 times. And the 6th Patriarch looked at him and said, is that all? You recited 3,000 times, yet you still don't understand anything? Where are your manners? How dare you talk to me like that? And the guy said, oh, thank you. Okay. Ông nói là nhiều khi họ tụng cái tên của kinh xong rồi lâu lâu tụng một cái phần một cái tụng kinh nữa. Thầy nói sau này trong cái kinh Lục Tổ có một cái ông sư đó tới thịnh pháp á, nói là tôi tụng kinh Pháp Hoa là 3.000 biến. Lục Tổ gì nói ông tụng 3.000 biến vẫn chưa biết gì hết hả? Sao mà dốt dữ vậy? Okay. All right, any other questions? Ai thắc mắc gì khác không? No? Are we all sleepy? I'm sorry, today is a lot more advanced. It's not casual than a normal days. Ngày nay người ta hỏi câu hóc búa, thầy phải trả lời hóc búa. Because the question is so hard. Tại vì câu hỏi khó, phải trả lời khó. Yes, sir. Yeah, my question is, do all of the struggles that we do to learn this, to absorb the energy and so forth, does all of it count towards our enlightenment? Like, for example, I have to drive 90 minutes to get here from Lake Arrowhead, so that's 3 hours out of my day just to come. And I'm wondering, the extra effort that I make, is there like a master karmic thing that, Stephen worked a little harder so he gets some extra benefits? Does it work like that? Yeah, it works like that. It means that you are a lot closer to enlightenment than otherwise.
He says that he has to drive in 90 minutes, right? Yes. 90 minutes. I would never do that. Forget it. Đúng không? Phải lái 90 phút mới tới đây. Tại ông ở xa lắm. Ông nghe như ông nói này, nếu mà lái 90 phút rồi về lại tốn 90 phút nữa thì như vậy có công đức mà trở thành giác ngộ không? Đương nhiên công đức lớn dễ sợ lắm. Thầy không bao giờ thầy làm chuyện đó đâu. Tính mà rốc. I would never do that. Let me tell you. Never. I figure if I want enlightenment enough, I'll make the cause, I'll make the effort. Because no enlightenment is worth it to me. Tại vì đối với thầy không giác ngộ nào mà mình xứng đáng là lại 90 phút. What are you talking about? Geez, you Americans are so weak. Mấy người Mỹ có nhờ yếu vậy sợ. In his time here, people have to walk on foot for 3,000 miles Wow. to go to see a patriarch and say, later, you see, in the latter part of 6th Patriarch Sutra, they go from all over the country, thousands of miles, came to him and then knelt down, you know, before they get him, they took a shower, hint, hint. Ông này nói cái chuyện mà thấy nói mà nghe mà bực dễ sợ nữa. Cái thời ngài Lục Tổ đó, quý vị biết không? Biết bao nhiêu ông sư đó là đi bộ đó, cả ngàn dặm, cả mấy ngàn dặm luôn. Okay. Đi chân, okay. Không có ngựa. They're poor, they don't have horses. There's no train, no car, đâu có xe lửa đâu. Nó đi bộ. Okay. Rồi tới đó đó, when I get there, what do? They took a shower. Tới đó làm gì? Tắm cái đã. Okay? Otherwise, where are you from? Không từ Lục Tổ bịt mũi lên. Ông từ đâu tới vậy? Put on clean clothes, mặc áo quần sạch sẽ. Shave his beard, cạo râu. Okay? And then bow 3 times. Lạy 3 cái lạy. Okay? Đi nhiễu 3 times, đi nhiễu. Kneel down, quỳ xuống, chắp tay lại. Okay? Hỏi, thành tâm hỏi, with utmost sincerity, say, great master. Okay? Great virtuous one. Đại đức. Con. Tên này từ đó tới để con xin hỏi một câu. I'm here because I asked for your instruction, for your compassion instruction. Con xin đại đức từ bi mà dạy cho con. And what did he do? Chuyện là sự thật xảy ra. This happened already. The patriarch says, Tổ nói, very good. Ông Tổ, ông này, được. Nói một câu, 2 câu. Xong đuổi. Go. He would not spend 2 hours, explaining dharma to you. Không bao giờ ngồi đó mà giảng cho quý vị, giảng kinh cho quý vị nghe 2 tiếng đồng hồ đâu. Only low lives would he could spend 2 hours talking to you. Những cái người mà trình độ thấp mấy tuổi ba si lô cố, mấy thầy ba si lô mới bỏ 2 tiếng đồng hồ mà dạy cho quý vị nghe kinh vậy. The patriarch like my Korean dear disciple, dear Korean disciple, như cái đệ tử cưng Đại Hàn của thầy. Đủ. That's it. They don't have time to waste, hả? Không có thì giờ mà phí với cái vị đâu. Okay. So I'm sorry. The end result is that I'm sorry you wasted 90 minutes each way to spend another 2 hours for nothing. Thầy nói tôi rất tiếc là ông phải biết sự thật đó, là 90 phút lái đi là tốn thì giờ
90 phút đi, 90 phút về, cộng 2 tiếng đồng hồ là hoàn toàn phí cuộc đời của ông. Okay? When the 6th Patriarch comes out, you should go and seek instruction. Thầy khuyên đó. Okay, so that your time is not wasted, your trip is not wasted today. If you hear a 2nd Patriarch, okay, when he says, me, 2nd Patriarch, khi mà ngài nhị tổ mới nói, ta là nhị tổ đây, then it's worth it. Okay, lúc đó mới xứng đáng. Alright, any other question? Ai thắc mắc gì khác không? I'm so sorry. The truth always hurts. Sự thật bây giờ nó khó nghe lắm. Any other questions? Yes, ma'am. The patriarch, they don't reveal themselves until they pass or something. So we don't know who's the patriarch. That's why I gave up a long time ago. When my master died. Okay? The question is that the 2nd Patriarch is not revealing himself. So what are we to do? Câu hỏi là ông nhị tổ không chịu lộ diện ra, làm sao tôi làm gì bây giờ? Thầy nói lúc mà sư phụ thầy chết, when Master Shihoan died, I was confused like hell. Thầy sợ dễ sợ. I said, wait a minute, I gave up my life and I have no more teacher. Mình bỏ cuộc đời mình theo ông thầy cũng của tỏi. Sao bây giờ? Vì học ai bây giờ? Who's going to teach me? So I asked all his disciples. Thầy lùng mấy đệ tử Ngài Tiến Hóa hỏi yêu cầu dạy. So I asked, please teach me. I'm a lot more aggressive than he is. I sought them out. I said, please teach me. Thầy gặp em thầy xin được dạy. Okay. And they all said, nah. Ai cũng nhìn mặt thầy nói, thôi không dạy đâu. Lịch sự vậy. They're very polite. I said, no, I'm not going to teach you. So I gave up. Thầy bỏ cuộc. So I have nothing better to offer you. Sự thật thầy không có gì hay hơn mà dạy cái gì cho cái gì biết. So you know, cái kinh nghiệm thầy nó so I came up with something very very clever. Thầy mới khôn lắm. Would you like to know what I did? I said, if he's not going to appear. Thầy mới nói đó, nếu ông không lộ diện ra. I said, I vow that I will spend this life supporting him and learning from him. Thầy khôn lắm. Thầy mới nói là tôi nguyện rằng cái đời này tôi sẽ tìm vị tổ phục vụ cho Ngài và học hỏi với Ngài. And guess what? Gì xảy ra con ơi? After 22 years, 22 năm rồi, he still hasn't appeared yet. 20 năm vẫn chưa lộ. So what does it tell you? I was very sincere in my vows. Nên cái chứng minh cái vị thấy cái tâm thầy tâm giá. I never intended to serve him. I just want to know who he is. Cái tâm mình là chỉ gạt nhị tổ đó là ông lộ diện ra để tôi lại ông dạy tôi bỏ đi. When you insincere, you think you're gonna get results. Cái vị mà không có thành tâm, cái vị nghĩ cái vị được hưởng, cái xứng đáng được dạy này không? You deserve to be taught? Of course not. That's why I'm confused, even after 20 years. Bởi 22 năm mà tu hoài vẫn đi tới đâu hết gì vậy đó. Đâu có ai dạy đâu. No one taught me. Okay? It's so sad. Kể xong mình thấy buồn dễ sợ, tủi thân dễ sợ. So what it means, what's my point? When you seek the Dharma, you have to be sincere, like Huayge. Then you become a Dharma vessel. Cái điều kiện của quý vị trở thành pháp khí là quý vị lúc mà cầu pháp đó, thứ nhất là phải cầu pháp. Number one, you have to seek the Dharma. Number two, you have to be sincere. Okay. Thành cái thử thách của Ngài Huệ Khả là thứ nhất
quý vị có thiệt sự cầu pháp là không? Thứ nhì, quý vị có thành tâm là không? 9 years is seeking the Dharma. 9 năm trời để mà chứng minh quý vị đang cầu pháp. Not just I vow to serve you. Chứ không phải nói là tôi nguyện sẽ phục vụ cho nhị tổ. Please. I'm telling you that to show how embarrassing is your master is. Sẽ kể quý vị nghe thấy không? Thầy quý vị nó tầm thường dễ sợ lắm. Okay? Trying to con a 2nd Patriarch. Đến mà nó lừa ông tổ. Jesus. It's so embarrassing. Cô nhận mất mặt dễ sợ luôn đó. Bây giờ ai cũng cười. Look at all your faces. Shame on you. Không có thành tâm. You're not sincere. You không cầu pháp. Huế cỡ has to spend 9 years seeking the Dharma. Phải quỳ 9 năm trời để mà cầu pháp. Rồi cuối cùng đó, phải chặt cánh tay để mà chứng tỏ cái lòng thành tâm của mình. In the end, he cut off his arm to prove his ultimate sincerity. Nó khó như vậy thưa quý vị. Muốn trở thành pháp khí nó khó như vậy. It's not that easy to become a Dharma vessel, folks. I'm sorry. A few hours of your life is still not enough. With all due respect. Thằng thầy trả lời, thầy quanh nó co vì nó thẳng luôn. Ông bỏ mấy thì giờ có vài tiếng đồng hồ cuộc đời ông thôi mà ông nghĩ đó ông là cái đó là cái xứng đáng để đắc đạo thì còn lâu lắm. Any question? Hỏi thắc mắc gì không? And you think that Huệ Cờ didn't want to quit for 9 years? Quý vị nghĩ là Huệ Khả không bỏ cuộc 9 năm trời hả? Có chứ. I assure you, Huệ Cờ said, this is nonsense. Huệ Khả quỳ nó cái ra mới chuyện điên rồ như vậy. Just like many of you says, why we sit for 2 hours? I'm wasting my life. Giống quý vị ngồi đây học, ngồi nghe giảng 2 tiếng đồng hồ. Especially this gentleman said, you're still in slide number 161. After 2 hours. Ông này, ông Mỹ, ông than phiền nó, tôi lái 45 phút. Không có tuần nào tôi không lái tới, mà cứ ông ngồi, ông nói chuyện cà phê dây ngọn, một tấm không nhất định không đi đâu, nhúc nhích. He refuses to change the slides. One 62. 162. So why is that? In his story of Huệ Cờ, cái chuyện ngài Huệ Khả nó lý thú vậy sao? It's a fascinating story to me because it's a standard out there in that our ancestors set up for us to see, to understand the Dharma, the process behind it. Quý vị biết không? Mình phải đội ơn ngài Huệ Khả đó, đã làm noi một cái gương cho mình thấy được á. Cái quá trình mà cầu pháp nó ra sao, đắc đạo nó ra sao. It's not that easy. Okay. He's for 9 years. He's raw. It's like raw steel that need to be tempered. Thì trong 9 năm trời đó, thì ngài Huệ Khả là giống như cái sắt mà phải luyện nó để uống nó được, so that you can mold it. Okay, so it becomes pure. Nó không còn chất cặn bã nữa. Okay, and then that's when he's worthy to be taught. Lúc đó mới được xứng đáng dạy. And how long did it take? Dạy tốn bao lâu? How long does it take? Not very long. 1-2 sentences. 1-2 câu là xong rồi. So it took 9 years. Thì đợi 9 năm trời rèn luyện xong cái pháp thành cái pháp khí. Took 9 years to mold it into a Dharma vessel. Took no time to fill it up. 9 năm trời mới thành cái pháp khí. Đổ trong chốc lát, đổ nó đầy ngay lập tức. Keep on. Isn't that fascinating?
Thấy ly kỳ không? It's so fascinating, this story. And all of you, many of you come here and say, I've been here for months already. How come I'm still not taught anything? Có người nói với thầy, tại sao mà tôi tới đây mấy tháng mà không được dạy gì hết vậy? Okay? Because I'm buying time for the 2nd Patriarch to teach you. Thầy chỉ là câu giờ để nhị tổ dạy cái vị thôi. I have nothing to offer. Only entertainment. Chỉ nói chuyện cho vui vậy thôi. Yes? Can we move on? He still doesn't get it. Ông thúc thầy phải dạy tiếp đi, giảng tiếp. Text. Here he turned south and hid for 16 years. Cái bản kinh nói là Ngài Nán quê Yin Duân y sử 6 niên. Sư trở về phương Nam ẩn trốn 16 năm. 16 năm. He hid for 16 years. You see? To me, what's interesting here, he came from the south, so he returned to the south. Cái kinh này là kể rằng cho quý vị thấy rằng là Ngài từ phía nam tới đó, tới Hoàng Mai. Xong rồi, khi mà xong rồi thì trở lại phía nam. He came from the south, so he returned to the south. Okay? So that to me brought out a lesson I would learn that was taught to me. And I see, what is some reason, you know, the things I learned are from very, very low level. Những cái pháp thầy học á, thầy thú thần quý vị là rất là thấp. Okay, I only have, you know, the worldly dharma to share with you. After I criticize on the be worldly, I admit to you my level is very worldly as well. Okay. Thời nãy chọc quê cái bên phía Nhật, nhóm Nhật Nichiren đó là pháp thế gian, thì thầy cũng có những pháp thế gian nói cái vị nghe thôi. Okay. The thing I learned is that you need to support the people around you. Okay. Cái pháp mà thầy học được đó là cái gì phải ủng hộ những cái người xung quanh mình. Okay, and it's illustrated by the story of Mạnh Thường Quân. Cái đó là cái chuyện của ngài Mạnh Thường Quân đó. Okay, he was a general of the country in China, country in China. Đó là tướng nước Tề. Okay, and he has his advisor by the name of Phùng Hoang. Có một cái người gọi là cái người phục vụ đó, ông quân sư rất là giỏi tên là Phùng Hoang, đa mưu túc kế dễ sợ lắm. The guy is very clever and he has many experience, very skilled. Okay, and back then in China, the people who excel at doing those things. Từ xưa có những người chuyên môn là rèn luyện cái trí huệ người ta để làm quân sư rất là đa mưu túc kế. And so Mạnh Thường Quân, he sent his advisor to go to collect taxes. Thì Mạnh Thường Quân mới sai Phùng Hoang đi lấy thuế, đi thâu thuế. Alright? This is typical in China back then. Đời xưa như vậy, Lan biết không? Là ông vua cho mình mảnh đất, okay? Có làng, có ruộng lúa này nọ, người ta trồng đó. Thì mỗi năm mình tới mình lấy thuế người ta, mình làm quan như vậy đó. So what happened back then, when you're official, the king gives you villages and land, and then you allow people to cultivate your land and pay taxes on the businesses or on the crops. Okay? Thành đời xưa mấy ông quan như vậy đó, mới sai cái ông người là tới thâu thuế. So he sent his advisor to go to collect taxes. Okay, and before he left, he says,
when you come back, you know, see what you see what you think I need and buy it for me. Thì trước khi đi đó thì Mạnh Thường Quân mới ra lệnh cho Phùng Hoan, ông quân sư đó, nói là ông làm xong rồi, làm chuyện xong rồi đó, ông thấy cái gì mà tôi cần đó, ông mua đi, ông đem về cho tôi. Tin tưởng như vậy. He trusted his advisor. Okay? The general trusted his advisor. And when his emissary went to collect taxes, he saw that the people were very poor. Thì Phùng Hoan mới tới, mới thấy dân chúng nghèo khổ dễ sợ lắm. Okay, they could. So he stood up and he called them in and said, "This year, no taxes." Thì ông Phùng Hoan mới triều cả làng tới, cái vùng nó tới, nói là năm nay á miễn thuế. Okay, and not only of that, I will burn all your tax collection agreement. Là không là miễn thuế năm nay rồi, còn á sẽ đốt cái hợp đồng là sẽ thâu thuế quý vị nữa luôn. Okay. And upon his return, he says, the boss asked him, "What did you do that for?" Anh Hùng trở về lại báo cáo thì ông tướng đó, thì Mạnh Thường Quân mới hỏi, "Úi, ông khùng hay sao vậy? Sao ông dám là không nộp thuế mà còn đốt hết tất cả những cái hợp đồng mà nộp thuế cho tôi nữa?" Thì Phùng Hoan mới nói, his advisor said, "You have wealth, honor, horses, women, nothing is lacking." Ông nói là ngài á là có tài sản này, có giai cấp này, có ngựa này, có mỹ nữ này, không có gì mà thiếu hết. Okay? Therefore, I bought what you need. I bought what you needed. And tôi á mới quyết định là mua cái mà ông tướng là nói tôi mua. I bought you righteousness and humaneness. Tôi mua cho ông ấy cái chữ nhân và chữ nghĩa. Okay? And clearly the general was very unhappy, but being a general and very, very classy man, dignified man, Mạnh Thường Quân rất là giàu. Nhưng cái người này là cái người có cái giai cấp, thành ra bỏ qua. He never blew his top, không có mắng nhiếc. Okay. Mà lẽ phép, cái chuyện nó là đã xong rồi, mình chịu thôi. Okay. So later, when you receive royal favors, quý vị biết đời xưa đó, ông vua mà ban cho quý vị ơn thưởng thì cũng có quyền mà lấy lại nó. What happens back then is when the kings give you bestows favors upon you, he can take them back as well. So surely enough, later the king demoted Mạnh Thường Quân, and he had to return to his village. Thì sau này ông vua mới cất chức tướng của cái Mạnh Thường Quân và đuổi ra khỏi triều. Để Mạnh Thường Quân không có chỗ nào dung túng được nữa, phải trở về cái làng của mình. And when the villagers heard of it, all of them came out. Thành khi mà người dân làng mình nghe được cái ông Mạnh Thường Quân trở về làng đó thì họ cả làng ra sắp hàng cả mấy dặm luôn. They came out and lined up the streets like when Clinton came to Vietnam. Okay? With small US flags. Người Việt Nam mình lúc mình mà tổng thống Clinton qua đó là cầm cái cờ Mỹ nè, lắc cả mấy cả mấy cây số nữa. And they all came out for miles to greet the general back. Để đứng ra sắp hàng ra cả mấy dặm luôn để tiếp đón cái ông tướng vậy. Okay? And that's when
mà Mạnh Thường Quân realize the wisdom of his advisor. Đó Mạnh Thường Quân rất là biết ơn cái ông quân sư của mình. So the story illustrates the fact that support your locals. Cái vị biết không? Một cái trí huệ là quý vị phải nên ủng hộ những người xung quanh, giúp đỡ. Questions? Ai thắc mắc gì không? You see, worldly dharmas, no question. You all understand it immediately. Cái pháp thế gian ai cũng hiểu ngay lập tức. All right, and now in Chinese, in Vietnamese, this name Mạnh Thường Quân stands for a great benefactor. And bởi cái sau này cái danh từ Mạnh Thường Quân đó là có ý nghĩa là như vậy đó, là cái người mà người có cái chí khí, có nghĩa khí, giúp đỡ người ta, không cần cầu lợi. The Mạnh Thường Quân means that you help others without seeking anything for yourself. Okay? Questions? Ai thắc mắc gì không? No Chinese? I don't know what the Chinese name. I apologize. Thường nói là Tráng. Quân means Jun. Something. Mạnh means strong. Li Tráng Jun. Something like that. Quân here. Quân means Jun tử Jun. Thường, I think it's probably Tráng. Okay. Constant. Mạnh is strong. Li, I don't know, strength. I don't know, anyone knows? Có ai biết tiếng Tàu không? Cô còn cần biết tiếng Tiều không? Tiếng Tiều, người Tiều à? Tiếng Tiều có hả? Cá cài nản. Gì đó? See? Tiếng Tiều là cá cài nản. Chú dụ dụ. Yes. Có chứ. So what is the difference between worldly dharma and transcendental dharma? Okay. Is worldly dharma beneficial, transcendental dharma? Cái lợi thế gian nó có lợi gì, có xuất thế là không? Of course there is. It's a graduation. Cái đó là lên lớp vậy đó. You first have to create worldly benefit, worldly blessings. Trước hết quý vị phải tạo cái phước báu của thế gian cái đã. Alright? You have to first create worldly blessings. Quý vị thứ nhất là phải tạo cái phước thế gian cái đã. When you have enough, you naturally graduate to transcendental. Khi quý vị tạo phước thế gian đủ rồi, quý vị tự động sẽ muốn làm hơn nữa đó, thì phải làm cái phước xuất thế. Does it make sense? You have to create worldly dharma, and one day you say, "This is not enough. Is something better than this?" Then you be taught transcendental dharma. Thì cứ giống như là quý vị tạo cái phước thế gian rồi, ngày đó quý vị nói phải có cái gì hơn cái này không? Thì có người mới tới dạy quý vị là có cái pháp hơn, là pháp xuất thế. Okay, that's why you look at, for example, Bill Gates or let's say the benefactors of LA Museum, MoCA, what is it? MoCA, Museum of Contemporary Arts, okay, MoCA, okay, or latte, I don't know. Thì cái vị để ý cho qua như ông Bill Gates, mấy cái người mà ủng hộ mấy cái bảo tàng viện đó, okay, they have this wealth here, and they actually are increasing their wealth by doing philanthropy. Quý vị biết những cái người giàu khi mà họ làm chuyện từ thiện á, là họ đang tăng trưởng cái phước báo của họ. They are increasing their blessings by giving it away. Okay? So they're creating even more worldly wealth, and họ đang tạo thêm cái phước báo thế gian cho họ nữa. Alright? But at some point in time, when they have enough, they then suddenly say,
It's got to be something more than this. Vì khi họ làm đủ rồi đó, thì ngày đó họ sẽ nói là có gì hơn cái này nữa. Then you know what is going to happen? You biết gì xảy ra? They'll be taught to support let's say, a church instead of only hospitals, instead of building hospitals. Thì khi đó họ mới được dạy là nên ủng hộ cái nhà thờ. Thay vì xây nhà thương không, nên giúp xây cái nhà thờ. Instead of just building hospitals and schools, universities, help build church. Yes. More blessings. Còn phước nhiều hơn nữa. Yes. Thầy nói đúng rồi, tại vì cái ngày cấp cô độc cũng vậy. Trước khi gặp Đức Phật là ông cũng bố thí dữ lắm rồi mới tới gặp Đức Phật, mới theo Đức Phật. Cấp cô độc. Okay. And then you build enough churches, rồi khi quý vị xây đủ nhà thờ rồi, okay. Then you'll be asked to build a small Taoist temple. Thì sau này, and this is my Hollywood version. Please do not. You take it with a grain of salt. Thành thầy kể cái này chuyện cho gọi là chuyện tâm phào cho vui vậy thôi. Chứ còn thầy đâu có biết gì đâu, chỉ kể chuyện phịa để câu giờ thôi. Đó. Sau khi cái vị xây trường học này, xây nhà thương rồi, bỗng nhiên người ngày nào đó người ta sẽ tới nói muốn hơn nữa hả? Giúp cái nhà thờ đi. Rồi ông mới bỏ tiền, ông xây biết bao nhà thờ. Okay? And then they build so many churches and synagogues. One day they ask, is there anything more than this? Can I do better than this? Khi mà xây đủ rồi, bỗng nhiên cái tư tưởng nó khởi lên, nói có gì hơn nữa không? Rồi đó sao? Ta dạy gì? Xây một cái miếu của đạo giáo. They say, why don't you help with this small, temple, Taoist temple in Taiwan? So he flew to Taiwan, talked to the Taoist monk and the priest and said, I'd like to support you. Here's $5,000. Here's $50,000. Build it up. Rồi ông ấy bay qua Đài Loan, nói cái ông đạo sĩ, tôi muốn giúp đỡ ông. Này, 5.000 này, 10.000 này, 500.000 này, 1 triệu này, xây cho nó to hơn một tí đi. And then he likes it. And when he does that, the Taoists, guess what? They will reciprocate. Cái vị làm như vậy, mấy ông đạo giáo trả ơn lại cái vị ngay. The Taoists are incredible. You do favors to them, they reciprocate. Đạo giáo họ dữ lắm. Cái gì mà giúp đỡ, nâng đỡ họ sẽ ủng hộ cái vị. Lộ ra luôn. They will reveal themselves. They appear in your dreams, hiện ra trong mơ. With all this light, hào quang sáng ngời. Okay? Surrounded by all these beautiful maidens. Và biết bao nhiêu thiên nữ ca hát, trổ nhạc lên. Okay? And they said, next week's Super Lotto is that number. Mới nói bỏ nhỏ, ông biết không? Thầy nói giỡn vậy. Cái hãng nhỏ kia rồi, ông bỏ tiền vào, ông đầu tư vào nó đi. 5 năm nữa, ông trở thành trọc phú luôn đó. Cái hãng Google đó. They said, I'm joking. They said, I tell you what, I've seen the future. Put some money in a company in Silicon Valley called Google. Tụi nó như vậy đó không? Nó trả con ngay lập tức rồi. Thành ra nó có kết quả. Nó càng đổ tiền mà nó xây cái miếu cho đạo giáo. That's what happened is that the Taoists, when you support them, they reciprocate. So that's why they get even more and more and more support. Hàng ngày nó càng lộ ra. I know most of you, this will be your last lecture. You're going to a Taoist temple after this weekend, after Thanksgiving. Sayonara. Thì sau khi mà cái lễ tạ ơn này xong, cái vị sẽ biết cái vị sẽ chạy qua bên đạo giáo, miếu đạo giáo.
support all the Taoist temples. There's one or two very close by. Cái vị có một hai cái miếu gần đây này. You should stop by there. Okay. Okay. Tới đó và ủng hộ cho họ. They reciprocate. Gặp mấy ông đạo sĩ dữ lắm. They're the Taoist. They will show you the skills. Lộ ra gai. Okay. And after you build all these Taoist temples, rồi sau khi quý vị xây biết bao nhiêu cái miếu đạo giáo rồi, one day he said, it's got to be something better than this. Rồi quý vị cũng quyết định nói là phải có cái dạy hơn cái này nữa. And guess what? They will tell you there's a temple in Rosemead, California. Thì lúc đó nó khoảng chừng 500 năm nữa, another 500 years, you'll be told that there's a temple called Blue Mountain Temple in Rosemead. 500 năm nữa, cái vị sẽ được đạo người nói bét nhỏ là có một cái chùa nhỏ tên là Sư Lư Sơn Tự ở Nam Cali đó. The master left his disciples nothing. Ông sư đó, để con cháu sao mà nó nghèo mạt rệp. They have nothing left. Please come support them a little. Thì mới yêu cầu ông tới cho họ cái tiền gạo thôi. Give them a bag of rice. And my disciples then 500 years later, thầy để cái cháu chắc chiết của thầy 500 năm sau, nó nghèo quá đi, they're so poor. And they said, oh my God, now we have food to eat. Let's pray for this benefactor. Cả cái chùa nó quỳ xuống, nó niệm Phật, nó tùng thủ nhãn để nó trả ơn cái ông thí chủ này. And he become even richer. Vừa nhờ tụng thủ nhãn đó, nhờ cái lời Phật đó, cái ông thí chủ đó, ông giàu không thể tưởng được. Remember? This morning, Diệu Tín told you that for Mahakasyapa, which is only a low level arhat, okay, we decided on behalf of this dead rat, later, the rat became a princess. Cái vị nhớ sáng này cô Diệu Tín cô kể câu chuyện vui không? Và cô nói ngài Ma Ca Diếp là một cái vị gọi là mới A La Hán thôi, hơi thấp một tí, mà chú niệm cho một con chuột nó chết thôi, một lần thôi nha, just once, and là con chuột đó nó sau nó trở thành công chúa. That rat there later became a princess. Can you imagine all my future descendants? Cái vị tưởng tượng trong tương lai mà cái người nối dõi, dòng dõi của thầy đó. Okay. The poorer they are, the better they will become. Nó càng nghèo chừng nào, nó sẽ giống như là Huệ Khả vậy đó. They will become Dharma vessel just like Huy Cờ. Tại cái pháp này nó chậm, tại phải 500 năm mới xong được. See, that's a different. Bodhidharma 9 years, ngày Bodhidharma cái 9 năm là xong. My Dharma 500 years. Cái pháp của thầy á 500 năm mới xong được. Okay. Thành ra cái câu hỏi trả lời, because this is cô Yin always ask me the hard question. Cô còn hỏi mấy câu mà cốc lọc như vậy thì ra nó hóc búa dễ sợ lắm. Her question seems so innocent, naive, but they're not. Câu hỏi có vẻ rất là khờ khạo, mà cái người này không phải là người khờ khạo. Hỏi hóc búa. And that's what happened, by the way, the history of the Buddha. Thầy kể chuyện vui, thiệt ra Đức Phật phải làm như vậy thưa con. Quý vị biết không? You realize that? That's what the Buddha did. Đức Phật đã từng làm như vậy rồi. Hay không?
phải bò từng bước. You have to graduate, step by step. You have to work for it. You don't sit there and say, oh, it's so hard for me. Oh, it's so hard. Why is it so hard? Đừng có ngồi đó mà nói tại sao mình phải làm việc, phải trồng trọt, okay? Phải lao công. Chứ đừng nói tại sao nó khó quá, cái này khó quá, it's so hard for me. Nó khó quá đi. Okay. Alright. Thành ra cái pháp xuất thế, muốn tới pháp xuất thế phải có làm pháp thế gian trước. Mà khi quý vị tới pháp xuất thế, cái pháp xuất thế, cái phước xuất thế đó, nó bao gồm luôn cái pháp thế gian. Thầy mới chứng minh cho con thấy đó. Thấy không? Mà khi quý vị tới trình độ mà quý vị trồng cái phước xuất thế thôi, nó có cái phước thế gian luôn ở trong nó luôn. So that's why I just proved to you. It took me half an hour to do so. And Tex is very happy about this. Okay? I took half an hour to prove you the point. Transcendental blessings include worldly blessings. Làm thế chứng minh quý vị thấy cái pháp xuất thế đó, cái phước xuất thế nó đầy đủ hết tất cả những cái phước thế gian. Alright. Questions? Ai thắc mắc gì không? And so anyway, to close it out, slide number is 166. Thành ra cái vị thấy cuộc đời ông tổ nó khổ như vậy. This is very tough to be a patriarch. I wouldn't recommend it. I wouldn't want to be a patriarch. Thầy vẫn muốn làm tổ, mà thầy vẫn muốn khuyên cái vị làm tổ khổ lắm. Okay? Ran for his life. His the worst enemies, the most dangerous enemies are the other monks and nuns. Ngài lục tổ, quý vị thấy khổ lắm, là phải bỏ chạy, vác giò lên cổ mà chạy. Trốn 16 năm trời, hid for 16 years. Và những cái người mà địch thủ mà độc đáo nhất á, là mấy ông tăng. Very famous monks, mấy ông tăng nổi tiếng lắm. The arhats, họ là La Hán, not fourth stage, chứ không phải là tứ quả. Nó đòi giết, and they try to harm the 6th Patriarch. Okay? And so what did he do? That's the nature of chant cultivation. Quý vị thấy đây là cái điển hình của tu thiền đó. Là mình tu mà không ai biết. You practice chant, no one can notice it. Not you say, I am a great chant master. Đừng nói tôi là thiền sư. Tôi là đệ tử Tiên Hóa. I'm a disciple of Master Shen Hoa. Tu thiền không ai biết. You practice chant, no one notices you. Okay? Đừng khoe khoang. You don't brag and tell me, I'm knowledgeable. Tôi biết nhiều dễ sợ. Alright, any question? Hết thì giờ đó. Time is up. Any final question? Ai có thắc mắc gì không? In that case, next time we stop here. Next time we begin at 166, which is a text. Tuần sau mình sẽ bắt đầu 166. All right. Thank you, everyone.